Trong khôi phục và khát vọng phát huy nền văn hóa dân tộc truyền thống, kiến trúc nhà gỗ truyền thống đóng vai trò quan trọng đối với phục hưng lại không gian văn hóa các làng nghề truyền thống đang bị mai một và mất dần. Nhịp sống hiện đại đang từng ngày biến đổi một cách nhanh chóng, đời sống của con người lại càng đề cao các giá trị tiện ích. Xu thế này được bộc lộ rõ qua xây dựng kiến trúc hiện đại, đi theo xu hướng tôn sùng công năng sử dụng, công nghệ và vật liệu mới, thể hiện sự khô cứng, vô tính về không gian. Nhiều giá trị văn hóa kiến trúc của dân tộc không còn tồn tại trong không gian sống của người Việt, làm cho bản sắc văn hóa của quốc gia dân tộc đang bị bào mòn bởi bước đi của thời gian. Nhận thức được điều đó, có một chàng trai tuy còn khá trẻ cả về tuổi nghề và tuổi đời, kiến trúc sư Nguyễn Giang, với niềm đam mê, ý chí mạnh mẽ và tài năng của kiến trúc sư trẻ thế hệ 8X. Nguyễn Văn Giang nỗ lực tập hợp các nghệ nhân làng nghề và các thợ mộc có tay nghề giỏi, thành lập xưởng gỗ Giang với mục đích thực hiện khát vọng lớn lao, phát huy tinh hoa nghề làm nhà gỗ cổ ở vùng quê giàu truyền thống văn hiến. Và với nhiều người còn tâm huyết với các giá trị văn hóa truyền thống, đặc biệt là nhà gỗ Việt, thì anh đang được coi là một trong những người lưu giữ hồn nhà gỗ cổ truyền thống tại Việt Nam. Cao. Nhưng quan trọng nhất với hướng đi là tìm về với các giá trị truyền thống cổ truyền. Đó là một điều không phải kiến trúc sư trẻ nào cũng dám theo đuổi, bởi người còn mặn mà với các giá trị truyền thống tại Việt Nam không thật sự nhiều. Về cái hướng mà theo nghề kiến trúc truyền thống của mình thì nó cũng có mấy cái lý do. Một là tôi sinh ra và lớn lên ở cái làng nghề truyền thống Tràng Sơn, một làng nghề mộc ờ, nổi tiếng và có từ lâu đời. Ờ, Trong câu chuyện truyền thuyết từ ngày xưa đó, thì những người thợ ở quê mình đã cái nghề làm thợ mộc đã đi vào trong trong những cái câu ca và truyền thuyết rồi. Ví dụ ở làng mình có cái câu chuyện là cụ của tổ nghề đó là đi làm đền thờ là cụ Phó Sần, đi làm nghề cho thánh tản viên ở trên núi Ba Vì. Đó, thì nghề mộc có rất từ lâu đời và mình sinh ra lớn lên ở đó, thì từ bé đã làm nghề mộc nên rất yêu cái nghề mộc và đặc biệt cái nghề làm nhà gỗ truyền thống. Một cái lý do nữa là với cái thời điểm hiện tại, cuộc sống hiện đại cũng nhiều, thì những cái công trình và kiến trúc giá trị truyền thống cũng dần dần mai một đi, thì mình trông thấy thế mà mình cũng rất là tiếc, cũng muốn làm cái nghề đó để mà một phần nào đó giữ gìn và đưa được cái kiến trúc truyền thống mình nó phát triển.
cũng có một số cái đặc trưng riêng đấy, mà nó cũng không thể là trong 1-2 ngày mình có được những cái kiến thức đó ngay. Thì thường là mình sẽ tìm đến các cái cụ cao tuổi ở trong làng mình, những cái cụ mà nhiều tuổi, có nhiều kinh nghiệm trong cái này. Mình học tập mỗi ngày một chút, mỗi một thời điểm một chút đấy. Thì dần dần mình sẽ có được những cái kinh nghiệm. Và một cái may mắn của mình nữa là cũng là sinh ra ở làng nghề đó, nên là từ bé thì mình cũng đã sớm chạm vào những cái nghề làm nhà gỗ này. Nên là cũng cái đó nó cũng thuận tiện, là một cái hành trang để mình có thể để theo được cái nghề làm nhà gỗ truyền thống này. Và qua thực tế như mình làm công trình đó, thì tới giờ cũng trải qua nhiều công trình thực tế, qua kinh nghiệm thực tế mình làm đó, thì mình cũng đúc rút được những cái kinh nghiệm qua những cái công trình mình thực hiện. Tôi học cùng với cả Giang 5 năm đại học. Thì trước đây thì cũng chưa biết Giang, chỉ biết Giang từ cái lúc bắt đầu vào trong trường thôi. Đó thì Giang là một người rất là trầm tính và tương đối là kín đáo. Cho nên là và mình sau khi học mình biết là Giang quê ở cái làng nghề Tràng Sơn, và ra trường thì anh em ở Hà Nội làm rất nhiều, và cũng rất là dễ hiểu khi mà Giang đã không bám trụ ở Hà Nội và về Tràng Sơn để mà lập nghiệp riêng cho mình. Và cái ý tưởng của Giang mình rất trân trọng, đó là phát triển cái làng nghề truyền thống của Tràng Sơn đang bị mai một để cho nó tốt lên. Có một cái mà mình nhận thấy ở Giang, đó là một người cực kỳ chịu khó, rất là chịu khó và bám đuổi cái mục tiêu của mình. Một cái ví dụ rất là điển hình là sau khoảng 2 năm ra trường thì có một hôm mình đang đi làm thì Giang có đến văn phòng mình, gọi mình ra uống cà phê, đầu tóc bù xù và có lôi trong ba lô ra một cái bản vẽ A1. Mở ra thì chi chít các nét vẽ tay. Thì Giang có giải thích là đêm qua tớ vừa vẽ, và đây là chi tiết của một cái nhà gỗ trên Sơn Tây, cái dự án mà các bạn sẽ biết. Thì mình rất là bất ngờ, vì mình không phải chuyên môn về thiết kế nhà gỗ, nhưng mình nhìn mình rất là khâm phục cái cách làm việc cũng như là cái sự tập trung và chuyên nghiệp của Giang. Trong mày tàu này của mình ngày xưa đấy thì sao các cụ thường hay làm mà nó không được cao lắm? Vâng, cái mài tàu ngày xưa các cụ thì lấy rất thấp, nhưng bây giờ làm nó cao, nó rộng nghe thì làm nó cao hơn ngày xưa nhiều, tầm 2,5 mét đổ lại. Nhưng mà vì sao người ta các cụ ngày xưa thường hay làm nó không được quá cao nhỉ? Ngày xưa bởi vì ngày xưa làm sơn là bốc khâu quá, nó bị bốc khâu cho nên bốc khâu chính đằng đuôi là đằng sau ấy, đằng sau nó cao quá. Vì đằng hậu thường cao hơn. Quá thì trong nó xấu không đẹp. Đó, nhà trong nó sẽ bị cao quá nó. Còn cái cột thì ông có thể cho tham khảo là thường là các cụ làm hình dáng, rồi đặc biệt là nhiều miền Bắc mình ấy, thường các cụ làm được cái hình dáng nó kiểu như thế nào nhỉ? Cái cột đấy thì mọi người thợ là làm mọi nói. Nếu như mà theo tôi và theo ở cái quê mình ấy, đa số là đeo cái cột này nó đã được cán cân. Là cái cán cân của nó như thế nào thì mình đeo cái cột này như thế này là nó đẹp. Vâng. Coi như là hình như một cái cán cân. Hình như một cái cán cân nó không thoát quá. Vâng. Và cái kẻ của mình thì cho thấy là cái dáng như các cụ mình làm ngày xưa là bảo là dáng như giống mèo ngồi, hiểu vậy đúng không? Cái ngồi ấy, thì đeo mèo ngồi, một là người ta đeo mèo ngồi, hai là đeo vòng dập, đấy là cái riêng về cái ngồi. Và vọng dập là như thế nào? Vọng dập đấy là như cái góc dập đâu, như cái góc của cái dập mà mình đánh cá đấy. Vâng. Đấy là cũng một người ta làm vòng dập, mà cũng một người ta làm mèo ngồi. Mèo ngồi thì nó chỉ có ngồi có một tí ở trên chỗ cái con trái đấy thôi. Nếu như làm vòng dập mà uốn được nó đẹp vậy thì nó đẹp hơn là mình làm mèo ngồi. Thế nghĩa là về các bạn sẽ có hai dáng này, cái dáng một là góc dập này, và hai là mèo ngồi. Mèo ngồi. Anh Giang xuất phát từ một gia đình nông dân, qua cái thời gian còn ít tuổi đi học, qua đi học thì vào cái trường đại học, thi được là trường đại học kiến trúc.
Sau bởi vì cái tính của anh ta là cần cù chịu khó, sưu tầm về nghề nghiệp cổ truyền của cha ông để lại từ trước đến nay. Bởi vì anh này có cái năng khiếu là tìm tòi để mà xây dựng quê hương lại cái bản sắc của dân tộc ta và làm những cái ngôi nhà cổ truyền của cha ông từ xưa đến nay. Bởi vì tính chất của anh này là muốn xây dựng lại cái nghề nghiệp của cha ông để lại, là một cái truyền thống của quê hương. Qua cái thời gian mà tôi thi công và làm cho anh Giang này thì tôi thấy bản tính của anh này rất linh hoạt và chịu khó tìm tòi những cái cổ truyền ngày xưa của cha ông để lại để mà sưu tầm học hỏi, đồng thời là làm nên những cái ngôi nhà được dân tín nhiệm rất là đẹp. Là nói về giá trị của ngôi nhà truyền thống cổ ở Việt Nam ấy, nói chính xác là ở miền Đồng bằng Bắc Bộ. Nếu mà mở rộng ra nữa thì là ở miền Trung, ở Bắc Trung Bộ. Thế còn bởi vì cái nhà gỗ kiểu này thì ở trong từ Huế trở vào trong kia thì nó lại có cái sắc thái khác, nhưng mà vẫn là một bản sắc. Thế còn cái nhà gỗ này ấy, thì mang tâm hồn bản sắc của dân tộc từ thời cổ, vì đất Sơn Tây này là thời cổ, đất cổ, và nói cụ thể là mang bản sắc văn hóa Việt. Với cái nhà gỗ truyền thống của mình, đặc biệt là cái nhà gỗ ở vùng Bắc Bộ mình thì nó có những cái đặc điểm mà tương đối là điển hình như sau. Ở miền Bắc Bộ thì có cái nhà gọi là nhà kẻ chuyền. Kẻ chuyền thì là nó gồm những các hạng mục là cấu kiện là bằng cột và liên kết với nhau bằng cái kẻ, và chịu lực là sẽ theo phương chịu lực là từ cái kết cấu này nó truyền theo chiều nghiêng tới cái kia, nên các cụ gọi là kẻ chuyền, nghĩa là lực được truyền từ cái kẻ này tới cái kẻ kia qua các cái mối liên kết giữa cột và các cái kẻ. Đó. Cái đặc điểm của mình đó thì nó cũng cái liên kết mà bằng kẻ hoặc là bẩy nó cũng tương đối khác với kiến trúc của Trung Hoa. Trung Hoa thì dùng các cái để mà vươn lực ra ngoài mái hiên ấy, thì họ dùng hệ đấu củng là đỡ từ dưới. Mình thì lại dùng cái bẩy lực, nó kiểu như một cái đòn bẩy đó, là vươn ra phía bên ngoài và một đầu trên nó sẽ được giữ lại bằng cái bẩy. Giữa mình khác với kiến trúc Trung Quốc là cũng vậy. Và hai nữa là cái nhà gỗ truyền thống của mình thì thường là rất mộc mạc, nó khác với kiến trúc Trung Hoa. Trung Hoa thì thường sẽ dùng ưa các cái màu sắc, ví dụ màu son, màu vàng đó, thì nhà họ trông rất là nguy nga và nhiều màu sắc. Còn của mình thì kiến trúc nó mộc mạc và nó gần gũi với thiên
Nhà gỗ truyền thống và cũng cũng làm việc với Giang, cũng tham quan một số công trình của Giang. Tôi thấy là Giang là một người mà có thể nói là rất là yêu nghề, bởi vì cái nghề kiến trúc truyền thống này ít ai kiến trúc sư nào muốn làm mà có thể là không hiểu, họ không quan tâm lắm đến cái kiến trúc này. Và cái thứ hai nó là với Giang, bản thân Giang có Giang để ý từng chi tiết một, từng khía cạnh của một, đúng ví dụ như một chi tiết về cái kẻ thôi, Giang đầu tư rất nhiều công phu về cái họa tiết hoa văn để đưa vào cái gì có hồn nhất của chi tiết hoa văn đấy. Về cái không gian, kể không gian cũng là về từng chi tiết một, Giang để ý từng tí một, và Giang rất chuyên tâm vào những cái chi tiết đấy. Trong tuyển tập vang bóng một thời nổi tiếng của mình, nhà văn Nguyễn Tuân đã dành cho xóm Mộc xứ Tràng những dòng như làng Tràng Thôn, tên gọi cũ của Tràng Sơn ngày nay, Tổng Kim Quan, huyện Thạch Thất, tỉnh Sơn Tây, là một khu trung du mà 2/3 dân số làm nghề thợ mộc. Cái Tràng, cái Đục, cái Bào của dân Tràng Thôn không những được người Trần biết đến, mà thỉnh thoảng cứ dăm 7 năm lại có người tiên trên núi Hạ Sơn cầu đền. Giai thoại về mảnh đất Tràng Sơn không chỉ dừng ở đó. Ngoài những sản phẩm đồ gỗ của người Tràng Sơn, còn có cả nghề làm quạt giấy lâu đời mà không phải ai cũng nhớ. Tốc độ đô thị hóa đã làm nghề mộc ở Tràng Sơn có giai đoạn bị mai một, còn nghề làm quạt thì đang bị mất dần theo thời gian. Là một người con sinh ra và lớn lên tại nơi đây, lại chót mang trong mình tình yêu với những giá trị truyền thống, nên anh không thể thờ ơ với chúng. Đó cũng chính là lý do tại sao dù manh mún và nhỏ lẻ, nhưng kiến trúc sư Nguyễn Giang cũng đang ngày ngày khôi phục lại nghề làm quạt của làng mình trong chính ngôi nhà nuôi dưỡng biết bao tuổi thơ về một làng cổ có nhiều nghề truyền thống. Mình thì sinh ra ở trong cái làng mình là làng Tràng Sơn, nó có rất nhiều nghề truyền thống. Và trong cái thời gian gần đây thì thú thực là rất nhiều nghề truyền thống nó bị mai một dần đi. Ví dụ có những cái nghề làm mộc, đồ mộc truyền thống Tràng Kỳ Tù Chè này, nghề làm nhà gỗ cổ này, nghề làm quạt này, nghề sơn thép này, nghề múa rối này, bên cạnh là hoặc là nghề đan quạt này. Thì những cái nghề đó ở quê mình có rất nhiều nghề từ lâu, nhưng mà thời gian gần đây thì nó mất rất là nhanh. Thì cái quạt và một số nghề khác nữa thì cũng làm cho cái mong muốn của mình là một phần nào đó là có được một cái mô hình làm và giữ nghề truyền thống nó hiệu quả. Thì mong muốn của cái quạt đó thì cũng là cố gắng tìm ra một cái mô hình mà để xây dựng được cái nghề truyền thống nó đi lên, giữ được nó chứ không để nó mất, có thể gắn với cuộc sống người ta. Trải dài trong lịch sử kiến trúc Việt Nam, nhà gỗ là sự lựa chọn phù hợp nhất với điều kiện và tính cách của con người Việt. Kiến trúc cổ truyền Việt Nam đa phần sử dụng khung gỗ hay nhà gỗ truyền thống với những đường nét chạm trổ tinh tế, sáng tạo kết hợp với các vật liệu bổ trợ như gạch, đá, tre, tạo nên một hình khối hài hòa với tự nhiên và tư duy thiên về cảm tính. Trong xu thế hội nhập kinh tế để tồn tại, phát triển, các làng nghề thủ công nói chung và làng nghề làm gỗ truyền thống Tràng Sơn nói riêng phải có thương hiệu vững chắc trên thị trường. Đó là thách thức không nhỏ đối với những kiến trúc sư trẻ chót đem tình yêu cuộc đời mình với những giá trị truyền thống. Nhưng với lợi thế là một người sinh ra trong làng nghề cổ, được chứng kiến tận mắt những công trình kiến trúc như nhà gỗ Việt, bằng tình yêu, niềm đam mê cộng hưởng với sự sáng tạo của sức trẻ, thì hy vọng kiến trúc sư Nguyễn Giang và những người thợ tài hoa của làng gỗ Tràng Sơn sẽ lưu giữ mãi được hình ảnh cổ truyền của một nét đẹp văn hóa trong ký ức xa xưa của người Việt. Mình thì theo kiến trúc truyền thống cổ truyền của các cụ mình ngày xưa cũng được một thời gian, đấy là cũng tương đối dài so với cái tuổi của mình.
So với cái tuổi còn trẻ của mình thì nó cũng một cái thời lượng như thế là chiếm cũng tương đối dài, thì mình cũng có một cái ấp ủ là muốn đưa được cái kiến trúc truyền thống đó gắn với cái cuộc sống hiện đại bây giờ, mà thậm chí nếu mà làm tốt thì có thể nó là một cái rất riêng của mình để đi ra với các bạn bè kiến trúc bên nước ngoài. Nó mang một cái riêng của mình chứ không đơn thuần là để gìn giữ những cái mà nó nhất thiết nó cổ truyền của các cụ ngày xưa. Có thể là đúc kết những của các cụ có những cái gì tinh hoa hay, mình giữ làm cái riêng của nước Việt mình, và sau đó thì mình sẽ ra một cái phong cách kiến trúc mà nó thể hiện được cái riêng của Việt Nam mình để ra với kiến trúc bên nước ngoài hoặc là với các bạn bè kiến trúc ở trên thế giới. Thank you.